Căng thẳng xung đột Đông Âu tiếp diễn gay cấn với những tranh cãi giữa các bên liên quan. Theo đó, Mỹ và các nước G7 tiếp tục tuyên bố sẽ giúp Ukraine tăng cường năng lực phản công và phòng không với hàng loạt các khí tài hạng nặng. Ngược lại, Tổng thống Putin gọi những nỗ lực hỗ trợ Ukraine của phương Tây là hành động khủng bố tập thể, khẳng định sẽ đáp trả xứng đáng. Một đồng minh của Nga là Triều Tiên cũng có động thái gay gắt tương tự đối với các hành động mà họ cho là vô căn cứ và ngớ ngẩn của các đối thủ trong khu vực, đặc biệt là Mỹ. Ngoài ra, những diễn biến thời sự quốc tế nóng còn bao gồm sự phản đối quyết định cấm nữ sinh Afghanistan học đại học của chính quyền Taliban, diễn biến liên quan đến vụ lừa đảo tài chính lớn nhất lịch sử Mỹ và những cảnh báo thời tiết nguy hiểm. Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tổng thống Vladimir Putin mới đây cho biết ông sẽ sớm ký một sắc lệnh trả đũa hành động áp giá trần lên dầu của Nga của phương Tây. Sắc lệnh sẽ được công bố vào đầu tuần tới, mặc dù ông Putin chưa cung cấp thông tin chi tiết. Moscow cho rằng sự cố nổ đường ống Nord Stream là một hành động phá hoại của phương Tây. Đến nay, Nga vẫn chưa được biết kết quả điều tra của Thụy Điển và Đan Mạch liên quan đến vụ việc này. Thế nhưng hiện tại, phương Tây lại tiếp tục áp giá trần dầu thì chẳng khác nào muốn khủng bố lên lĩnh vực năng lượng của Nga. Ông Putin còn nhấn mạnh đó là một hành động khủng bố tập thể vì có sự tham gia của rất nhiều bên, ai cũng được hưởng lợi. Người đứng đầu Điện Kremlin nói không cho phép ai làm tổn hại đến nền kinh tế Nga và sẽ tiếp tục bán dầu và khí đốt với mức giá hợp lý. Trong khi đó, ngoài tiền tuyến, binh lính Ukraine ở Donetsk cho biết họ cảm thấy tích cực hơn khi được biết Mỹ sắp gửi các thiết bị quân sự hạng nặng cho Ukraine trong gói viện trợ mới trị giá 1,85 tỷ đô la. Quyết định này được công bố trong cuộc gặp trực tiếp giữa Tổng thống Volodymyr Zelensky và Tổng thống Joe Biden cũng như Quốc hội Hoa Kỳ vào ngày 22 tháng 12. Một quân nhân tên là Taras nói, "Tôi nghĩ càng có nhiều đồ chơi hạng nặng thì chiến tranh sẽ kết thúc càng nhanh. Có thể nói đây là thời điểm mà vai trò của khí tài sẽ phát huy tác dụng. Như người ta thường nói, một khẩu súng trường là để tự vệ, còn pháo binh là để kết thúc giao tranh." Một người lính khác thì cho rằng sẽ không công bằng cho Ukraine trong cuộc xung đột này nếu không có sự giúp sức từ các đối tác nước ngoài. Do đó, anh cảm thấy có nhiều niềm hy vọng hơn khi nhận được thêm nhiều viện trợ vũ khí và viện trợ nhân đạo. Hoa Kỳ đã gửi khoảng 50 tỷ đô la hỗ trợ cho Kiev khi cuộc xung đột bắt đầu nổ ra và kéo dài trong suốt 10 tháng qua. Vào hôm thứ Tư, Mỹ cũng đã cam kết sẽ cung cấp tên lửa Patriot cho Ukraine. Cùng ngày 22 tháng 12, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock và người đồng cấp Đan Mạch Lars Løkke Rasmussen tuyên bố các nước G7 sẽ giúp tăng cường khả năng phòng không cho Ukraine. Bà Baerbock nói với các phóng viên ở Berlin, mỗi tên lửa mà Ukraine đánh đuổi thành công khỏi bầu trời của họ, có nghĩa là người dân Ukraine sẽ bớt đau khổ hơn một chút. Phòng không là một trong những biện pháp tự vệ hiệu quả nhất, và đó là lý do tại sao chúng tôi sẽ hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong lĩnh vực này. Cộng hòa Liên bang Đức đã cung cấp cho Ukraine các hệ thống Iris-T tối tân và sắp tới sẽ tài trợ thêm xe tăng và pháo phòng không Cheetah. Bà cho biết G7 vẫn cam kết tiếp tục hỗ trợ cho Ukraine trong năm tới, bởi vì người dân Ukraine không chỉ bảo vệ tự do cho chính họ, mà còn đang bảo vệ trật tự hòa bình cho toàn bộ châu Âu. Bộ trưởng Đức nói thêm rằng bà hoan nghênh quyết định của Mỹ khi đồng ý cung cấp hệ thống phòng không Patriot cho quốc gia đang bị chiến tranh tàn phá. Cũng liên quan đến xung đột Đông Âu, vào sáng nay 23 tháng 12, Bộ Ngoại giao Triều Tiên đã phủ nhận thông tin cho rằng nước này cung cấp đạn dược cho Nga. Bình Nhưỡng gọi đó là những tố cáo vô căn cứ, trong khi đó có bằng chứng rõ ràng rằng Mỹ mới là bên đang cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine. Tờ Tokyo Shimbun của Nhật Bản trước đó đưa tin, tháng trước Triều Tiên đã vận chuyển vũ khí, bao gồm cả đạn pháo tới Nga bằng tàu hỏa, và các chuyến hàng bổ sung dự kiến sẽ được thực hiện trong những tuần tới. Trong một tuyên bố do KCNA đăng tải, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho rằng truyền thông Nhật Bản đã đưa tin sai sự thật. Đó là một trò lừa bịp ngớ ngẩn và không có giá trị bình luận hay giải thích nào. Nhà Trắng vào hôm thứ Năm cũng cáo buộc Triều Tiên đã hoàn tất việc chuyển giao vũ khí bao gồm tên lửa cho một công ty quân sự tư nhân của Nga là tập đoàn Wagner,
để giúp tăng cường năng lực quân sự của Nga ở Ukraine. Trong tuyên bố, Bộ Ngoại giao Triều Tiên không đề cập đến Wagner, nhưng khẳng định việc giao dịch vũ khí giữa Bình Nhưỡng và Moscow là chưa bao giờ xảy ra. Trong khi đó, chính Hoa Kỳ mới là bên góp phần vào sự tàn phá và đổ máu cho Ukraine bằng cách cung cấp cho Kiev nhiều loại vũ khí chết người. Ở một tuyên bố khác, Bộ Ngoại giao Triều Tiên cũng chỉ trích Mỹ can thiệp vào Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc để lên án vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới của nước này. KCNA trích dẫn nội dung tuyên bố như sau. Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đã cảnh báo rõ ràng rằng nỗ lực ngu ngốc của Mỹ có thể dẫn đến hậu quả rất tồi tệ. Động thái của Mỹ là rất nguy hiểm và sẽ nhận lại sự đáp trả từ phía Triều Tiên. Bất chấp các lệnh trừng phạt quốc tế, Triều Tiên đã phóng thử một số lượng tên lửa nhiều chưa từng có trong năm nay, bao gồm một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa có khả năng vươn đến lục địa Hoa Kỳ. Chuyển sang các thông tin khác. Trong một bài phát biểu mừng Giáng sinh, Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm thứ Năm 22 tháng 12 đã kêu gọi người dân Mỹ gạt bỏ những quan điểm chính trị chia rẽ đảng phái và đón nhận tinh thần yêu thương của mùa lễ hội. Sau những năm bị tàn phá và hứng chịu quá nhiều mất mát vì đại dịch, Tổng thống muốn người dân Mỹ giữ vững ý chí phục hồi, cùng nhắc nhở nhau về tình yêu thương, giúp đỡ lẫn nhau, gạt bỏ hết những chia rẽ đảng phái, bất kể đang ủng hộ cho đảng Dân Chủ hay Cộng Hòa. Ông nói, tôi chân thành hy vọng rằng Giáng sinh sẽ thanh lọc và trừ khử mọi sự độc hại của chính trị từng khiến cho chúng ta chống lại nhau. Hãy xem đây là một khởi đầu mới cho đất nước chúng ta. Bởi vì sau tất cả, người Mỹ có rất nhiều giá trị để tự hào, để đoàn kết thay vì chia rẽ. Tổng thống Biden tiếp tục gửi thông điệp nồng ấm đến mọi người như sau. Tôi cầu chúc cho các bạn và cho Tổ quốc của chúng ta, bây giờ và mãi mãi, sẽ được sống trong ánh sáng của tự do và hy vọng, của tình yêu và sự rộng lượng, của lòng tốt và lòng trắc ẩn, của phẩm giá và sự đứng đắn. Từ gia đình Biden, chúng tôi cầu chúc các bạn và gia đình bình an, vui vẻ, sức khỏe, hạnh phúc và tất cả những điều tốt đẹp nhất trong năm mới. Vào ngày hôm qua 22 tháng 12, hàng trăm người di cư từ khu vực Trung Mỹ và Nam Mỹ đã tiếp tục lũ lượt kéo đến phía bắc biên giới Mỹ và Mexico, cố vượt sông Rio Bravo để vào Texas. Bất chấp sự hiện diện của lực lượng an ninh Hoa Kỳ được triển khai dọc theo biên giới, nhiều người hy vọng sẽ được nhập cảnh sau khi chính phủ của ông Joe Biden dỡ bỏ các hạn chế di cư do dịch bệnh vào ngày 21 tháng 12. Tuy nhiên, Tòa án tối cao Hoa Kỳ trong tuần này đã ra phán quyết giữ nguyên lệnh trục xuất người di cư trái phép theo dự luật số 42. Theo đó, Mỹ sẽ trục xuất và không cho phép nhập cảnh những người di cư đến từ Mexico, Venezuela, Guatemala, El Salvador và Honduras. Còn các công dân mang quốc tịch khác như Nicaragua và Colombia vẫn có cơ hội xin tị nạn. Hiện nay, khi Giáng sinh đang cận kề, rất đông người di cư vẫn tiếp tục dựng lều trại gần biên giới ở thành phố Matamoros và chờ đợi ở đó suốt hơn 2 tháng qua, với hy vọng Mỹ sẽ thay đổi chính sách nhập cư và cho phép gia đình họ đổi đời ở một vùng đất mới. Liên quan đến việc Taliban cấm nữ sinh Afghanistan học lên đại học, mới đây phía Mỹ đã lên tiếng chỉ trích gay gắt. Phát biểu tại một cuộc họp báo, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho rằng đó là một hành động chẳng khác gì cầm tù phụ nữ và phủ lên họ một tương lai đen tối. Theo đó, phía Mỹ khẳng định nếu chính quyền Taliban không đảo ngược quyết định trên, thì họ chắc chắn sẽ bị trả giá và sẽ thất bại trong nỗ lực cải thiện quan hệ với phần còn lại của thế giới. Ông Blinken nói tiếp, không chỉ có Mỹ mà rất nhiều quốc gia trên toàn cầu đang lên án quyết định từ chối cơ hội học đại học của phụ nữ và trẻ em gái Afghanistan. Và điểm mấu chốt là sẽ không có quốc gia nào có thể phát triển tốt nếu quốc gia đó từ chối sự đóng góp của một nửa dân số của mình. Họ sẽ phải trả giá. Hôm nay, tôi sẽ không trình bày chi tiết về các biện pháp trừng phạt, nhưng tôi khẳng định Mỹ sẽ phối hợp với các đồng minh và đối tác thực hiện điều đó. Cháu gái của cựu tổng thống Peru vừa bị lật đổ Pedro Castillo mới đây cho biết chú của mình đang trong tình trạng sức khỏe yếu. Cô Vilma Vazquez và gia đình đã có cuộc gặp với Ủy ban Nhân quyền Liên Mỹ IACHR vào hôm thứ Năm 22 tháng 12 để yêu cầu sự can thiệp của tổ chức này nhằm đòi lại công bằng và minh bạch cho ông Castillo. Cựu tổng thống Peru bị lật đổ vào ngày 7 tháng 12 và bị bắt sau nỗ lực giải tán quốc hội một cách bất hợp pháp. Ông bị buộc tội hình sự với tội danh âm mưu nổi loạn.
Phái đoàn IACHR đã đến Lima vào thứ Ba 20 tháng 12 để gặp gỡ đại diện các nhóm chính trị, xã hội và chính phủ, cũng như Quốc hội Peru, nhằm thu thập thông tin về cuộc khủng hoảng mà quốc gia này đang phải đối mặt. Cựu tổng thống đang bị giam giữ trong một nhà tù ở phía đông thành phố Lima, nơi cựu tổng thống Alberto Fujimori cũng đang thụ án 25 năm tù vì tội vi phạm nhân quyền. Theo nguồn tin của Reuters, ngày 21 tháng 12, CEO của sàn giao dịch tiền điện tử FTX, Sam Bankman-Fried đã được nhìn thấy bị còng tay và đưa lên máy bay từ Bahamas để về Mỹ, đối mặt với các cáo buộc gian lận liên quan đến hoạt động kinh doanh của FTX. Trước đó, luật sư của Bankman-Fried đã đọc một bản tuyên thệ tại phiên tòa ở Bahamas, cho biết Bankman-Fried đã đồng ý bị dẫn độ sang Hoa Kỳ. Các công tố viên liên bang ở Manhattan tuần trước đã buộc tội ông trùm tiền điện tử này tội ăn cắp hàng tỷ đô la tài sản của khách hàng để bù lỗ cho quỹ đầu tư cá nhân là Alameda Research. Theo giới chuyên gia, đây được xem là một trong những vụ lừa đảo tài chính lớn nhất lịch sử Mỹ. Sam Bankman-Fried sinh năm 1992 từng được xem là một hiện tượng của thị trường tiền mã hóa. Năm 2019, anh thành lập FTX và vận động hành lang nhằm xây dựng một sàn giao dịch tiền mã hóa được pháp luật bảo hộ. Vào tháng 4, anh là tỷ phú tiền số giàu thứ hai thế giới, theo xếp hạng của Forbes, với tài sản lên đến 24 tỷ đô la. Vào năm ngoái, khi FTX đang trên đỉnh cao, Bankman-Fried từng tuyên bố muốn thâu tóm cả CME Group và ngân hàng Goldman Sachs. Chuyển sang một thông tin về thời tiết. Mới đây, từ Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã lên tiếng cảnh báo về những cơn bão mùa đông cực kỳ nguy hiểm mà nước Mỹ đang đối mặt trong dịp lễ Giáng sinh. Ông hối thúc những ai có kế hoạch đi du lịch hoặc di chuyển sang vùng khác để thăm người thân, bạn bè, thì hãy mau chóng thực hiện trước khi khí hậu diễn biến tồi tệ hơn. Ông Biden nói, đừng coi thường những cơn bão sắp tới, đó không phải là trò đùa. Tôi không biết liệu ông chủ của các bạn có cho mọi người nghỉ phép hay không, nhưng nếu có thì hãy lên đường ngay bây giờ. Tôi đã cho nhân viên của mình di chuyển ngay ngày hôm nay hoặc trễ lắm là ngày mai 23 tháng 12. Mọi công việc đều có thể trao đổi qua điện thoại. Theo dự báo, một loạt các cơn bão lớn dự kiến sẽ đổ một lớp tuyết dày lên đến 5 cm tại khu vực Great Lakes. Mưa lớn và gió giật mạnh khoảng 100 km/h, sau đó không khí sẽ đóng băng nhanh ở bờ đông. Khí lạnh tê buốt sẽ tràn đến tận phía nam biên giới Mexico. Tổng thống Biden cho biết ông đã nói chuyện với 26 thống đốc bang ở các vùng bị ảnh hưởng bởi bão tuyết. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.